Bây giờ người ta dùng điện thoại khoảng 6 đến 8 giờ trên một ngày. Vào một cái quán cà phê là mình ngồi cắm mặt vào điện thoại trong một thế giới tưởng tượng. Tại vì mọi thứ họ nhìn bằng mắt, nghe bằng tai thì mình đâu có giao tiếp gì đâu. Thì cái sự kết nối nó đâu còn nữa. Thế nên là họ không nhìn thế giới thực nữa. Đó là một mối lo ngại của các phụ huynh bây giờ đó. Thế nên là họ mới cấm con cái dùng điện thoại hoặc là các thiết bị điện tử. Họ sợ rằng các con của mình gọi là ít giao tiếp với con người hơn, mà chỉ giao tiếp với máy thì nó sẽ bị gọi là khô khan, nó bị gọi là thiếu sự thấu hiểu, nó làm cho con người ít tình người hơn, ít giao tiếp xã hội hơn. Những cái người có trí thông minh cảm xúc lớn á, thì họ có khả năng hiểu người khác, nhưng mà đến từ cái việc họ hiểu chính bản thân họ. Tức là cái khả năng đó được phát triển khi mà họ hiểu chính bản thân họ. Có một cách rèn luyện đó là em cần phải quan sát mọi thứ xung quanh mình và quan sát mọi thứ bên trong mình nữa. Tức là mình quan sát, mình nhìn nhận cuộc sống để mình hiểu cuộc sống. Những người có trí thông minh cảm xúc thì họ rất là tinh tế, nó đến từ khả năng quan sát tốt. Ví dụ họ làm bất cứ cái việc gì cũng vậy, họ đều rất là tinh tế, hiểu người khác muốn gì. Ngồi bên những cái người đó rất là thoải mái, tại vì họ biết cách hành xử và nghĩ cho cảm xúc của người còn lại nữa. Thì đó là cái EQ của họ rất là cao. Cái ngôn ngữ đời thường là ok, người đó tâm lý ghê. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với chương trình podcast Become a Man in My Way. Mình là Minh Tâm và đồng hành cùng với mọi người là vị diễn giả của chúng ta, Dương Xuân Phi. Hello thầy Phi. Chào em. Với chủ đề podcast tập thứ 8 lần này thì em nghĩ nó rất là thú vị. Đó là chủ đề về trí tuệ cảm xúc. Thì trước giờ thầy đã nghe nhiều về từ này chưa? Cái từ này là từ phổ thông rồi. Phổ thông à? Nó cũng không có điều gì khác biệt quá đúng không? Chắc là ai cũng nghe qua rồi. Thì em cũng nghe nhiều, với lại bình thường mọi người hay sử dụng cái việc so sánh giữa các cá thể bằng giống như là từ trí tuệ là trí thông minh á, IQ, giống như kiểu là người ta nói con bé này nó có IQ 130 lần đấy, hoặc là cái này trí thông minh của một nhà bác học tới 250 lần đấy, kiểu so sánh bằng IQ như vậy. Nhưng mà trong cái thời đại bây giờ em cũng thấy mọi người bắt đầu quan tâm đến EQ. EQ là trí tuệ về cảm xúc. Và thường thì em thấy những cái người mà họ có trí tuệ về cảm xúc á, thì họ rất là kiểm soát cảm xúc của mình rất là tốt. Họ sẽ có những cái quyết định cũng như là cái lối sống lành mạnh hơn. Vậy thì thầy có thể giúp em và mọi người định nghĩa lại một lần nữa là trí tuệ cảm xúc nó là gì không? Trí tuệ cảm xúc là gọi là, nói vậy thì nó hơi khó hiểu hơn, nhưng mà là nếu chúng ta dịch nó là trí thông minh cảm xúc thì tự nhiên nó lại sáng ý đấy, đúng không? Trí thông minh về mặt cảm xúc. Đúng rồi. Nó gọi là cái trí thông minh trong cái việc đó là hiểu bản thân họ, hiểu người khác. Vậy thì trong cuộc sống này đối với thầy cảm thấy là EQ thì quan trọng hơn hay là IQ sẽ quan trọng hơn? Thực ra là nó còn nhiều cái trí thông minh loại khác nữa. Ví dụ như là trí thông minh vận động thô, trí thông minh vận động tinh, hay là trí thông minh âm nhạc chẳng hạn. Tức là có rất nhiều loại hình trí thông minh. Thì trí thông minh cảm xúc đó là một dạng trí thông minh kiểu như là nếu em là một người có EQ cao thì có nghĩa rằng là không phải là em nhạy cảm đâu nhá, mà là em biết em hiểu chính bản thân mình. Đấy, và em cũng có khả năng hiểu được người khác. Và em biết cách điều chỉnh cái hành vi của mình để phù hợp với người khác hoặc là với chính mình. Vậy thì trước đây em cũng có tìm hiểu về những cái khóa học của thầy, cũng như là được mọi người chia sẻ thì thầy giống như là gần như là một cái bậc thầy về tâm lý á. Cũng như là thầy có cái khả năng nắm bắt, có thể thấu hiểu người khác một cách rất là rõ ràng, cũng như là có những cái cách ứng xử đối nhân xử thế thì nó khá là phù hợp. Và chính bản thân em khi mà tiếp xúc với thầy thì cũng thấy một cái sự việc như vậy. Thì rõ ràng là thầy có một cái ưu điểm hơn những người khác về cái mặt cảm xúc, đúng không? Cái đó là về trí thông minh cảm xúc á. Thì em thắc mắc là cái đó là vốn dĩ là bản thân thầy đã có cái tố chất đó rồi, hay là do một cái quá trình thầy rèn luyện, hay là được đào tạo học hỏi ở đâu thì mới có cái khả năng và cái tố chất đó?
Thực ra thì thầy nghĩ rằng đó là một thế mạnh thuộc dạng thiên bẩm của thầy. Nhưng mà cái thế mạnh thiên bẩm này nó chưa có gọi là được rèn giũa. Nên là về cơ bản nếu mà là nó lúc nhỏ thì nó cũng rất là kém. Nhưng mà ít nhất là thầy có khả năng hiểu về cái điều đó. Thế nên là trong cái quá trình phát triển cuộc sống thì thầy rèn luyện nó, phát triển nó lên. Và cái EQ đấy có thể thay đổi và phát triển. Chứ cái EQ đấy nó không cố định. Nó không cố định, nhưng mà ý là trong cái khả năng của mình nó cũng đã có cái tố chất nhỉnh hơn người khác rồi, đúng không? Đúng rồi. Thì lúc đó mình dễ dàng tiếp cận và học hỏi nó hơn. Nếu mà mình không có cái khả năng đó luôn thì liệu có rèn luyện cái việc có được không? Thực ra trên thế giới này chỉ có hầu hết là mọi người đều có cái khả năng phát triển EQ. Nhưng mà một số người, ví dụ như là họ là những thiên tài chẳng hạn, thì cái sự phát triển mất cân đối trong một cái loại hình trí thông minh nào đó khiến cho họ bị lệch. Ví dụ như là bây giờ họ đang có trí thông minh toán học, thì nó phát triển quá mạnh nên cái trí thông minh về cảm xúc của họ là hầu như không có. Có nghĩa là họ không có khả năng hiểu người khác. Họ dị biệt đấy em. Đó là tại sao mà họ dị biệt. Tức là những cái thiên tài toán học hoặc là những thiên tài về một cái mảng nào đó thì những cái mảng còn lại nó sẽ không được toàn diện. Thì ví dụ mà một người mà yêu cầu người ta giỏi quá nhiều mảng khác nhau thì nó cũng khá là bất khả thi, đúng không? Nhưng mà em cũng tự hỏi là có khi nào là người ta cũng hiểu người khác đấy, nhưng mà cái cách mà khi mà họ thể hiện ra ngoài ấy thì nó lại khác hay không? Hay là ở những cái người mà họ có cái trí thông minh cảm xúc thì cái biểu hiện của họ thường sẽ là phải thấu hiểu mọi người à? Những cái người có trí tuệ cảm xúc, trí thông minh cảm xúc lớn á, thì họ có khả năng hiểu người khác, nhưng mà đến từ cái việc họ hiểu chính bản thân họ. Tức là cái khả năng đó được phát triển khi mà họ hiểu chính bản thân họ. Bởi vì khi em hiểu chính bản thân họ, chính bản thân mình, thì em cũng có khả năng hiểu được người khác. Vậy thì với một cái khả năng khá đặc biệt như vậy của thầy á, thì thầy sử dụng cái phương pháp nào để mà rèn luyện được cho mình cái tố chất đó ngày càng tốt hơn? Có một cách rèn luyện, đó là em cần phải quan sát. Đúng rồi. Quan sát cái mọi thứ xung quanh mình. Và quan sát mọi thứ bên trong mình nữa. Quan sát mọi thứ xung quanh và quan sát mọi thứ bên trong. Quan sát mọi thứ xung quanh, ví dụ như mình có thể là quan sát những cái biểu hiện của người này người kia, đúng không thầy? Hoặc là những cái cảm xúc của họ. Tức là mình quan sát, mình nhìn nhận cuộc sống để mình hiểu cuộc sống. Khi mình cố gắng hiểu cuộc sống. Nhưng mà cái cách quan sát đó là sẽ quan sát những cái gì và như thế nào? Tức là ví dụ quan sát rằng là cái người đó họ nói chuyện như thế nào. Thì mình rồi mình đọc sách để mình có thể hiểu được cái tâm lý con người, và mình thử phán đoán xem là cái người kia họ đang nghĩ gì. Còn quan sát bên trong thì sao? Quan sát bên trong chính bản thân mình thì sao? Nếu mà quan sát, em quan sát cái gọi là cái nguồn gốc của những cái cảm xúc của mình đó. Đúng rồi. Thì khi mà mình hiểu những cái nguồn gốc của những cái cảm xúc đó thì mình sẽ hiểu được người khác. Vậy thì với cái cách quan sát bên ngoài và bên trong như vậy thì nó áp dụng được với mọi người hả? Ví dụ như bản thân em là một cái người cũng không giỏi về cái việc phán đoán cảm xúc của người khác lắm á. Đấy chỉ là một cách thôi. Cái cách mà thầy vừa nói á, lúc nãy nói cho em, đấy là chỉ là một cách. Nó có nhiều cách để phát triển. Thầy chỉ lấy một ví dụ cho em về cái việc quan sát thôi. Thì quan sát cuộc sống để mình hiểu cuộc sống. Mình hiểu cuộc sống thì nó giống kiểu như bây giờ đôi khi cuộc sống nó sẽ dạy em chẳng hạn. Ví dụ như bây giờ mình gặp rất là nhiều người khác nhau, chẳng hạn 10 người khác nhau. Xong mình thấy cách hành xử của 10 người đó khác nhau, đúng không nào? Và mình đặt câu hỏi là tại sao lại như thế?
tại sao họ lại khác nhau như thế, đúng không nào? Thì mình bắt đầu có thể dần hiểu họ được. Nhưng mà ở trên thế giới này hoặc là môi trường xung quanh mình nhiều người quá đi, thì làm sao mình có thể hiểu hết được từng đó người? Em ý nói là em đâu cần phải hiểu hết. Em muốn hiểu, em muốn hòa hợp với môi trường xung quanh, ví dụ môi trường công sở đi chẳng hạn, nhưng mà ở đó thì cũng ít, cũng chắc tầm 20 người. Có nghĩa là như thế này, có nghĩa là đấy là cái cách để phát triển cái khả năng quan sát của em. Và và có một cái sự phát triển sâu về mặt trí tuệ, em hiểu không nào? Thì khi mà có cái điều đó thì cái việc quan sát nó sẽ đến với em, không phải cố gắng gì cả. Nó chỉ đơn giản là đầu óc em sẽ đủ nhận biết, hay còn gọi là nhận thức mọi thứ nó diễn ra xung quanh như thế nào. Nhưng mà chắc em nghĩ là giữa hai cái việc quan sát cái bản thể bên trong của mình với quan sát đối tượng xung quanh thì chắc là quan sát bên trong sẽ quan trọng hơn. Vậy thì có cái ý là có cái công cụ hay là có cái thước đo nào để mình có thể đánh giá cái khả năng thấu hiểu người khác hoặc là cái trí tuệ cảm xúc của mình nó đang tới đâu á? Ý là mình có cái cách nào để mình nhìn nhận cái việc đó ở mình là nó thuộc cái mức độ nào? Thường thì nếu mà mình luôn luôn gặp những cái vấn đề mâu thuẫn về một quan hệ thì nó có nghĩa là EQ của người đó khá thấp. Tại vì họ EQ thấp nên là họ, thứ nhất là họ không có nhận thức được cái cảm xúc của họ cũng như cảm xúc của người khác để biết cách gọi là ứng xử sao cho nó phù hợp. Thường là những người có EQ thấp thì sẽ gặp rất là nhiều các vấn đề về mối quan hệ. Thế nên là nhìn vào điều đó thì chúng ta có thể biết được rằng là mình có phải là cái EQ nó tốt hay không. Thì một phần trong đó nữa là thì làm sao để mà khi một cái cơn cảm xúc của mình nó dâng trào như vậy, ví dụ một cơn tức giận đi, thì làm sao để mình nhận biết nó ngay tại lúc đó và mình có một cái cách ứng xử phù hợp hơn với mọi người xung quanh. Cái đó là em phải tập quan sát suy nghĩ liên tục. Nó giống kiểu có một cái màn quét quan sát tất cả các suy nghĩ của mình. Thì chỉ cần nó giống kiểu lúc nào cũng quan sát thì cảm xúc nó bùng lên phát thì cái thằng quan sát nó thấy cảm xúc phát, đúng không? Nó điều chỉnh hành vi liền. Tức là cái khả năng tỉnh thức của họ nó lớn. Cái đó thì chắc là qua quá trình rèn luyện là đúng rồi. Ví dụ bây giờ em tức giận đi, em thì cũng hay bực bội kiểu bạn trai đồ này nọ đó. Thì bạn bè của mình cũng hay bực bội, nhưng mà khi mà mình lên một cái cơn tức giận rồi thì lúc đó cái đầu óc của mình có thể là biết là tôi đang tức giận đấy, nhưng mà làm cách nào để mà nó dừng lại, hoặc là mình có thể chuyển hướng cái cơn tức giận đó của mình bây giờ, chứ không mình lúc đó mình chỉ cần hít một hơi thở sâu và nhận thức được rằng là mình đang tức giận. Nhận thức đó là phải nhận thức được này. Sau khi mình nhận thức được điều đó thì chúng ta thấy rằng là cái việc tức giận này nó không giải quyết được điều gì cả. Khi mà mình hiểu trong đầu của mình ấy, sau khi nhận thức được là mình đang tức giận thì mình cần có một nhận thức tiếp theo là cái việc tức giận nó không giải quyết được bất cứ cái việc gì giúp cho cuộc sống của em tốt hơn cả. Nó chỉ làm thỏa mãn cảm xúc bản thân thôi, đúng không? Thậm chí nó không thỏa mãn. Nó chỉ giải tỏa chứ nó không thỏa mãn, em hiểu không? Thì khi em phải nhận thức được cái tức giận đó và có thể khống chế nó. Khi mà mình đã nhận thức là nó không có vùng lên nữa. Còn nếu mà ví dụ như là nếu mà mình thiếu cái sự tỉnh thức á, thì nó vùng lên ngay. Có nghĩa là em có thể tưởng tượng nó có nhiều người khi mà bực tức có thể giết người cơ mà, đúng không nào? Đấy. Thì cái vấn đề cơ bản là đấy là cái cơn tức giận nó bị mất cái kiểm soát bởi vì nó thiếu người quan sát. Và khi mà thầy nhắc đến cái cụm từ người quan sát này thì em cũng nhớ là trong khóa học khai ngộ, thầy có chỉ dạy và hướng dẫn cho mọi người là mình nên nâng cao cái khả năng của cái người quan sát mình. Thì bây giờ chúng ta phải làm sao để nhìn nhận và đánh giá cái suy nghĩ thức thời của mình một cách nhanh nhất mà điều chỉnh được những cái đó, giống như kiểu là làm sao để phát triển được cái người quan sát đó. Thì lúc nào em cũng phải quan sát. Em cần có, ví dụ như thầy có khả năng đó là quan sát nhiều lớp.
Ừ. Có nghĩa là ví dụ như bây giờ thầy đang ngồi đây với em, thầy vẫn nhận thức được rằng là mọi thứ nó diễn ra xung quanh như nào, rồi vẫn nhận thức mình đang suy nghĩ gì, và vẫn nhận thức được là tại sao mình suy nghĩ điều đó. Chứ bình thường là chúng ta làm trong vô thức hả? Bình thường thì họ vẫn suy nghĩ rằng họ làm luôn cái việc đó, kiểu như thế. Có nghĩa là ý nói là nó không có giai đoạn chờ đấy, lệnh đưa xuống từ trí não xuống phát là hành động luôn, em hiểu không nào? Thiếu cái người kiểm duyệt. Có nghĩa là lúc nào thì mình cũng phải ở trong một cái trạng thái là mình đọc những cái suy nghĩ của mình. Mình quan sát các suy nghĩ của mình chứ không phải mình đọc các suy nghĩ của mình. Hay còn gọi là mình nhận biết được rằng là mình đang cái suy nghĩ cái vấn đề gì ấy. Ví dụ như em là một cái người mà chưa hề có một cái suy nghĩ, một cái mindset nào về cái người quan sát đi chẳng hạn, thì làm sao em có thể kết nối được với cái việc đó ở trong bản thân em đây? Em thường bộc lộ cảm xúc một cách rất là bản năng. Đúng rồi, tại vì em không có độ trễ. Tức là ví dụ như là bây giờ giả sử một cái hành động nào đó nó được ra quyết định từ não của em, đúng không nào? Và nó sau đó là nó đáng nhẽ nó phải qua một cái gọi là người quan sát để cho phép rằng là đi tiếp hay là ngừng lại chẳng hạn. Thì cái người quan sát đó mình yếu, đôi khi mình cho nó qua luôn. Vậy là mình phải tự đặt cho mình một cái ranh giới hoặc là một cái người bạn là người đó là người quan sát. Và khi mà mình muốn làm một cái việc gì đó mà mình cảm giác mình sắp mất kiểm soát thì phải hỏi ý kiến của người đó. Ý là em đang thử tưởng tượng như vậy. Thì liệu có đúng không? Nói chung về cơ bản thì cái người quan sát đó là bản chất của nó chính là em. Nó chỉ có khả năng nhận biết cái điều đó. Khả năng nhận biết. Thì nên nhận biết mọi thứ thuộc về em á. Thế em cũng đặt trường hợp là lỡ cái người quan sát của em không biết thì sao? Người quan sát đó là họ luôn nhận biết, em hiểu không? Em luôn có người quan sát trong em. Chẳng qua là em không nhìn, em không biết rằng em đang quan sát thôi. Nhưng chẳng qua là cái sự quan sát của em nó không có liên tục. Thì có những lúc em đang giận, rồi cuối cùng em có thể điều chỉnh ngay lúc đó mà, đúng không nào? Đúng không nào? Thì vấn đề cơ bản là người quan sát đó vẫn còn tồn tại ở trong em. Chẳng qua em không biết đó là người quan sát mà thôi. Vậy thì ý là chỉ có cách là mình luyện tập quan sát những cái cảm xúc đó của mình mỗi ngày, để cho cái khả năng quan sát của mình nó được nâng cao lên, thì mới có thể kiềm chế hoặc là mình có thể kiểm soát được những cái cảm xúc hoặc những tình huống tiêu cực. Vậy thì em cũng có một cái trường hợp là, ý là hiện tại thì em thấy có ví dụ có bạn ca sĩ Chibu đi, thì trước đó là bạn đã từng là một diễn viên rất là nổi tiếng, nhưng mà sau khi lấn sân sang làm ca sĩ thì bị khán giả ở Việt Nam mình ném đá khá là nhiều. Nhưng mà khi mà bạn lại lựa chọn cái môi trường đi diễn ở nước ngoài á, thì lại nhận được sự chào đón. Nhưng mà trước khi mà có một cái bước chuyển lớn như vậy và có thể thành công khi mà mình làm việc ở nước ngoài như vậy, thì chắc chắn là Chibu đã nhận rất là nhiều gạch đá cũng như là áp lực. Thì em tự hỏi là làm sao mà một cái người khi mà trải qua những cái sự tiêu cực như vậy, những cái sự chê bai và mình đau khổ như vậy mà vẫn giữ được cái tâm thái tích cực như thế? Thì rõ ràng là cô ấy đã phải rèn luyện cái việc đó rất là nhiều rồi em. Tại vì bất cứ một cái nghệ sĩ nào thì cũng có người thích và người ghét, đúng không nào? Thì lúc nào cũng có hết. Và khi mà cô ấy đã chọn cái con đường nổi tiếng thì rõ ràng là cái tinh thần của cô ấy đã chấp nhận cái giá sẽ phải trả rồi. Rằng là mình có thể có nhiều người ghét, nhưng cũng có nhiều người yêu quý mình. Nhưng mà cái điều quan trọng là bạn ấy đã rèn luyện được một cái tinh thần là không quan tâm đến người khác nghĩ gì về bạn ấy. Cái đó có lẽ là chắc bạn cũng đã phải set up trước cái mindset của mình là phải học cái cách điều khiển cảm xúc đó rồi, đúng không? Thầy nghĩ rằng là người ta có cái thiên hướng đó luôn rồi, chứ không phải là họ có cái thiên hướng đó luôn rồi. Tại vì những người thuộc về nghệ sĩ thì cái cảm xúc, cái trí tuệ cảm xúc của họ cao, khá là tốt. Nhưng mà có khi nào ở trong cái trường hợp ngược lại là cái cảm xúc của họ nhiều và mãnh liệt á, thì họ dễ chìm đắm trong cái đống cảm xúc đó, chứ không phải là
sẽ có một cái trí thông minh về cảm xúc để mà nhìn nhận ra được là tôi đang cảm thấy như nào. Bởi vì bên cạnh cái trường hợp Chibu thì cũng có rất nhiều nghệ sĩ họ đã đi đến cái con đường làm kết thúc cái sự nghiệp của mình khi mà cái cảm xúc của mình bị down á. Trong giới gọi là nghệ thuật đấy thì cái cảm xúc của họ rất là nhạy cảm. Họ yêu cái đẹp mà, họ làm nghệ thuật, vì thế họ rất là nhạy cảm với cảm xúc. Thì họ có tố chất để phát triển lên EQ rất là cao. Họ nhạy cảm với cảm xúc, cảm giác. Đúng rồi, họ hiểu cảm xúc của người khác. Họ hiểu cảm xúc của chính họ nữa. Yeah. Và họ cũng có thể điều chỉnh cái cảm xúc của họ. Vấn đề mấu chốt ở chỗ là họ dễ bị sa đà vào cảm xúc quá mức. Tức là bởi vì họ là nghệ sĩ nên là cái cảm xúc của họ rất là lớn, và vì thế nên là họ đắm chìm trong nó được. Đắm chìm trong nó được, và sau đó là những cái sự đắm chìm đó lại làm cho cuộc đời của họ lệch hướng đi và dẫn đến những cái tiêu cực. Vậy là những người mà có khả năng thiên bẩm về trí thông minh cảm xúc thì cũng phải cần có một cái sự gọi là một sự tỉnh táo. Đúng rồi, cần có IQ nữa. Có IQ em nữa. Nào? Cái EQ mới chỉ là cảm xúc thôi. Thế nên là cần có IQ nữa để cho cái nó cân bằng. Nó giống kiểu như đại diện có thể phân biệt như thế này, có nghĩa là não trái với não phải. Thì não trái là trí thông minh logic, não phải là trí thông minh về nghệ thuật. Thì nếu mà em cứ tưởng tượng ai logic quá thì khô khan, đúng không nào? Nhưng mà họ an toàn, đúng không? Họ không dễ. Đúng rồi, họ an toàn. Ai nghệ thuật quá thì gì nhỉ? Rất là phiêu lưu, bay bổng, đúng không nào? Đấy là như thế. Thì nói chung là tất cả đều cần một cái sự mài dũa để mà cái trí tuệ cảm xúc của mình nó có thể có cái khả năng quan sát tốt hơn. Thì em cũng thấy là ví dụ như ở Nhật Bản hoặc Trung Quốc đi, thì họ hay có những cái áp lực về mặt về cái việc học hành rất là cao. Thì con cái của họ hay những cái người mà ở trong giới trẻ họ hay bị áp lực như vậy, dồn nén thành một cái cảm xúc tiêu cực, và nhiều trường hợp dẫn đến là tự tử. Thì em nghĩ là nếu mà một cái nền giáo dục như vậy thì nó đâu có mang cái ý nghĩa gì đâu. Thì em tự hỏi là thế trong tương lai thì có cái khả năng nào mà giáo dục trí tuệ cảm xúc nó sẽ được bỏ vào trong những cái hướng dẫn hoặc là những cái sách để mà học sinh sẽ được đào tạo theo cái thiên hướng đó, hoặc là cái xu hướng về cảm xúc như vậy không? Thầy nghĩ rằng là bất cứ ai cũng cần phải có một cái trí tuệ cảm xúc thì thế giới nó sẽ tốt đẹp hơn. Bởi vì như thế thì người ta mới hiểu nhau, mà hiểu nhau thì cảm thông được cho nhau. Vậy thì cái việc bỏ nó vào trong giống như kiểu chương trình giáo dục đó thì nó có hợp lý không? Điều đó là quá hợp lý. Nó rất hợp lý là đằng khác. Nhưng cái vấn đề mấu chốt là không có nhiều người có khả năng dạy về cái điều đó. Không có nhiều người có khả năng dạy thực sự sâu về nó. Vậy thì trong tương lai cái việc giáo dục trí tuệ cảm xúc đó thì thầy nghĩ nó có nên được đưa vào trong bộ giáo dục hoặc là trong sách giáo khoa để được dạy dỗ cho các bạn? Thầy nghĩ rằng là nó chắc là lên đó. Chắc là nên dạy từ nhỏ. Nếu ví dụ là thầy thì thầy nghĩ là nó có cái phương pháp nào để có thể rèn luyện cho các bạn từ lúc nhỏ là đã có cái nhận thức, sự quan sát về cảm xúc như vậy rồi? Đều có thể dạy được em. Đều có thể dạy được và đưa cho những đứa bé cái khái niệm đó. Tại vì cái khái niệm người quan sát đó là cái cũng có ít người dùng. Tức là thậm chí là bây giờ em nói với bạn em thì người ta cũng không có biết. Thì người quan sát ít người dùng hơn. Tức là mình và cũng không có đề cập vào cái vấn đề, tức là không có đề cập vào trong các cuốn sách lắm. Thì có nghĩa là bây giờ chúng ta sẽ đưa cái khái niệm đó xuống cho con nít. Thì khi mà nó bắt đầu ý thức được về cái khái niệm đó thì nó bắt đầu rèn luyện. Và khi rèn luyện rồi thì rõ ràng là nó sẽ phát triển. Và đến cái tuổi của mình thì ok, nó đã rất giỏi rồi. Thật ra thì đối với bản thân em thì em có biết về trí tuệ cảm xúc, nhưng mà khi mà nghe những cái khái niệm đó thật ra là nó cũng khó mường tượng.
Nó giống như kiểu là bây giờ ít ra mình phải có những cái step nào, hoặc là mình phải thể hiện như thế nào, hoặc suy nghĩ như thế nào. Vậy thì đơn giản hơn là hiện tại nó có bất cứ một cái công cụ gì để giúp mình rèn luyện cái trí thông minh cảm xúc đó không, hoặc là rèn luyện cái khả năng quan sát đó của mình không? Chỉ có phương pháp thôi. Em hiểu. Còn vào mỗi cái phương pháp nó người đó phải phải phù hợp với họ nữa. Nhưng mà đại khái rằng là thầy nghĩ rằng là bất cứ ai, em sẽ để ý thế này này, người quan sát càng mạnh á, thì người đó càng thay đổi. Người quan sát càng mạnh có nghĩa người quan sát của người đó, thì người đó mức độ thay đổi của người đó siêu nhanh. mức độ thay đổi. Giống kiểu như thầy ấy, em có thể thấy rằng là thầy thay đổi rất là nhanh về nhiều thứ, hiểu không nào? Vậy thì em sẽ tự hỏi là ví dụ phụ nữ cảm xúc sáng nắng chiều mưa, trưa thì thất thường, thì cái đó cũng là thay đổi nhanh đó, thì nó có phải là trí tuệ cảm xúc không? Thay đổi ở đây đó là thay đổi cuộc sống xung quanh mình á, thay đổi chính bản thân mình và cuộc sống xung quanh mình. Tại vì họ phải có khả năng quan sát thì họ mới có khả năng sửa đổi mình em ạ. Còn nếu em không có quan sát thì làm sao em sửa đổi mình được? Ý là khả năng thích nghi, đúng không? Thích nghi với môi trường xung quanh. Không sửa đổi bản thân mình để phát triển, em hiểu không nào? Ví dụ em không phải là một người quan sát, vì thế nên em không biết em sai ở chỗ nào. Em cần phải sửa gì về mặt tính cách của em cần sửa gì về mặt trí tuệ của em, đúng không nào? Vì em không cần thiết em phải sửa lên, em không có phát triển hoặc thay đổi điều gì hết, nên là tốc độ thay đổi của em không nhiều. Vì thế nên nhìn một người phát triển cả 5-10 năm mà họ vẫn thế thì có nghĩa là người quan sát của họ rất là kém. Tức là mình tới gặp họ mà vẫn như 10 năm trước kia vậy. Cũng Em hình dung nào? Tại vì em hãy thử để ý là em so với em của 10 năm về trước đi, em sẽ nhận thức được là em phát triển được là nhờ sự quan sát đó. Là mình ví dụ như là một số cái tính cách của mình, ví dụ như cái tôi hay là lòng tự trọng quá cao kiểu vậy ấy, thì kiểu nó đã được như thế, tức là mình phải nhìn thấy, tức là cái đấy đến từ quan sát. Ok. Em cũng có câu hỏi là vậy thì những người mà có EQ cao, trí tuệ cảm xúc cao, trí thông minh cảm xúc cao, thì họ thường sẽ có biểu hiện như nào, hoặc là như này đi, làm cách nào để mà mình nhận biết là cái người này họ có cái trí thông minh cảm xúc cao để mà mình có thể kết giao cũng như là tạo dựng mối quan hệ với họ? Thì việc đầu tiên đó là những người có trí thông minh cảm xúc thì họ rất là tinh tế. Tinh tế. Đúng rồi, họ tinh tế. Bởi vì là nó đến từ khả năng quan sát tốt. Nên là họ tinh tế, họ biết là ví dụ họ làm bất cứ cái việc gì cũng vậy, họ đều rất là tinh tế, hiểu người khác muốn gì. Ví dụ như là em là nhân viên, nhưng mà sếp đưa cho em một yêu cầu, đó là ok, làm cho anh một cái bản báo cáo. Nhưng mà cái cô nhân viên đó nếu mà là người có EQ rất là cao, cô ấy sẽ trình bày đúng cái mong muốn của sếp. Bởi vì cô ấy hiểu tính cách của ông ấy, hiểu cái suy nghĩ của ông ấy, thì khi mà đưa một cái bản báo cáo đúng cái mong muốn của sếp về bố cục rồi về các nội dung, đúng không nào, thì ông ấy rất là hài lòng. Và rõ ràng là khi hài lòng như thế thì ông ấy sẽ tin tưởng hơn vào nhân viên của mình, đúng không nào? Và khi tin tưởng hơn vào nhân viên của mình thì cô ấy sẽ nhận được nhiều việc hơn. Và khi cô ấy nhận được nhiều việc hơn thì cô ấy sẽ thăng tiến nhiều hơn nữa. Có nghĩa rằng EQ ảnh hưởng rất là lớn đến sự nghiệp và cuộc sống của bọn em. Thì ngoài cái việc biểu hiện là người đó có tinh tế, và có điều gì nữa không thầy? Ngồi bên những cái người đó rất là thoải mái. Họ tạo cho mình cảm giác thoải mái. Họ có thể tạo ra hoặc mình cảm thấy như thế. Tại vì họ biết cách hành xử và nghĩ cho cảm xúc của người còn lại nữa. Thì đó là cái EQ của họ rất là cao. Thì cái ngôn ngữ đời thường là ok, người đó tâm lý ghê. Khi mình thấy một con người tâm lý thì cái EQ của họ rất là tốt. Thì em có cái câu hỏi là EQ á, thì thầy có chia sẻ là có thể được áp dụng trong giải quyết xung đột và tạo ra sự hòa giải. Vậy thì thầy có biết một cái ví dụ nào về cái việc mà mình đã đưa EQ để giải quyết cái xung đột hay mâu thuẫn đó không? Có một cái ví dụ rất là nổi tiếng của Benjamin Franklin. Đó là
Ông ấy là một người ông ấy là người mà ghi trên cái tờ đô la 100 đô á, của Mỹ á. Mặc dù người ta vẫn nhầm lẫn ông ấy là tổng thống, nhưng ông không phải là tổng thống, ông ấy là một nhà lập pháp, một nhà khoa học nữa. Ông ấy là một người cực kỳ thông minh, kể cả về IQ lẫn EQ. Và ông ấy thì có một cái ví dụ là có một cái người rất là không thích ông ấy. Tức là ông ấy mượn người ta một cái cuốn sách, mặc dù cái người cho mượn đó là người rất là ghét ông ấy. Vậy thì nó sẽ tạo ra cho ông ấy một cái thứ, tức là nó nhờ vào ông ấy hiểu một cái tâm lý đặc biệt của con người, đó là chúng ta có xu hướng thân thiết với cái người mà nhờ vả chúng ta. Có nghĩa là ví dụ em muốn thân với ai đó thì em nên nhờ vả họ. Thì em sẽ bắt đầu thân thiết với họ. Đấy là một hiệu ứng nổi tiếng luôn đó. Thì em có thể nhờ vả một người, mặc dù là người đó lúc đầu có thể ghét em, nhưng sau đó là họ cảm nhận rằng ủa, tại sao cái người này mình ghét họ thế mà họ vẫn nhờ vả mình. Thì lúc đấy họ mới cảm nhận được rằng là chắc cái người kia họ cũng không ghét gì mình đâu. Thì sau đó cái cảm xúc và cái cách suy nghĩ của họ thay đổi. Và dần dần cứ như thế thì họ bắt đầu thấy quý mến em, kiểu như thế. Câu chuyện tiếp theo đó là sau khi mà mượn sách, Benjamin mượn sách của ông kia, thì sau này á, thì họ là những người bạn rất là thân thiết với nhau. Từ một người ghét mình mà biến thành người rất là thân thiết với mình. Thì điều đó chứng minh cho em thấy rằng là nếu mà họ có một cái EQ rất là cao, và cộng với IQ nữa, thì họ sẽ hiểu cái tâm lý của người khác, sẽ hóa giải những cái thứ xung đột trước khi nó xảy ra nữa cơ. Thì có nghĩa là thay vì giữ cái mối thâm thù đó kéo dài, thì bản thân cái người mà có IQ, có cái IQ thông minh á, thì họ sẽ biết hóa giải bằng cái cách ứng xử khôn khéo. Thầy không thích dùng từ khôn khéo. Khôn khéo nó của trí tuệ. Tại vì khôn khéo nó giống kiểu như là, đối với thầy cái từ khôn khéo nó là một kỹ năng giả tạo, kiểu như thế. Vậy thì trong trường hợp này mình phải làm bằng cái sự chân thành của mình em ạ. Tất nhiên người có chỉ số EQ cao họ có thể có hai trạng thái, một là khôn khéo và hai là chân thành. Nhưng mà trong cả hai trường hợp thì cái nào cũng, nếu mà áp dụng được đúng đắn thì nó vẫn có cái kết quả, đúng không? Cả hai trường hợp đều áp dụng đều rất là tốt, nhưng mà cái việc đó là mình chỉ đơn giản là mình làm cái việc gì đó nó cũng lên chân thành, chứ không phải là bởi vì mình hiểu về mặt lý thuyết là như thế, xong bắt đầu là mặc dù mình không muốn thực sự như thế. Là mình chỉ áp dụng suông thôi, mình chỉ cố tình thể hiện cái việc là mình cần cái người này với mục đích của riêng mình. Rồi, vậy thì sang câu hỏi tiếp theo nha. Thế giới hiện tại thì đang phát triển cái việc sử dụng trí tuệ cảm xúc trong phát triển trí tuệ nhân tạo, giống như là những con AI á, hoặc là những cái hệ thống tự động, bắt đầu là người ta có lồng ghép cảm xúc vô trong đó cho nó. Thì ví dụ cái điều này thầy có nhìn nhận là nó có làm tăng khoảng cách xã hội trong thế giới hiện tại hay không, và con người có bắt đầu dần phụ thuộc vào công nghệ hay không? Thứ nhất, thầy nói với em là cái việc là để robot có cảm xúc á, thì bây giờ nó chưa làm được. Nhưng mà trong tương lai có. Trong tương lai thì chưa biết được. Bởi vì cảm xúc á, nó không phải được sản sinh bởi cái tính vật lý, mà được sản sinh bởi tính chất hóa học. Tính chất hóa học à? Đúng rồi, có nghĩa là máy tính, ví dụ như là con AI nó là dạng thông tin, tức là nó vận hành thông tin. Còn
cái cảm xúc của con người có được là do các loại chất hóa học trong người nó tiết ra. Trong cơ thể. Nên là vấn đề là trừ trường hợp rằng là họ phát triển lên người máy sinh học thì mới có thể gọi là có thể phát triển cảm xúc. Mà trong tương lai thầy nghĩ là có cái trường hợp nó xảy ra không? Thầy nghĩ chắc là không. Nhưng mà để cái robot cảm nhận được cảm xúc thì là câu chuyện khác. Tại vì cảm xúc của chúng ta cần cảm nhận nó. Bản chất chúng ta biết chúng ta có cảm xúc bởi vì chúng ta có người quan sát. Vậy thì với câu trả lời của thầy là thầy nghĩ là trong tương lai thì khó làm được cái việc mà những cái công nghệ AI nó có gắn thêm cảm xúc vào. Có một cái dạng khác nữa là cái bây giờ ví dụ AI nó có thể phát triển theo cái hướng gọi là tích hợp vào não bộ để giúp con người có thể dùng não bộ để điều khiển các cái máy móc chẳng hạn. Hoặc là nó có rất nhiều các ứng dụng, nhưng mà nó giống kiểu như là nửa người nửa máy á. Có nghĩa là xong có thể tích hợp AI vào để hỗ trợ về mặt tính toán chẳng hạn. Nhưng đấy là rất là xa. Tại vì là để làm được cái việc đó thì nó lại đôi khi là liên quan đến cái việc bảo mật thông tin nữa. Tại vì rõ ràng là khi mà AI có thể kết nối được với não của em thì nó tức là sẽ có vấn đề đó. Thì lúc đó mình bị kiểm soát bởi Thầy không rõ là có thể kiểm soát hay không kiểm soát. Vấn đề cơ bản là ngày đó chắc cũng sẽ tới. Tại vì sự phát triển của khoa học công nghệ ngày càng cao. Với lại thì em thấy là đại đa số bây giờ các bạn trẻ thì đều thích công nghệ. Chủ yếu là gần như 24/7 là sẽ cắm đầu vào điện thoại, lướt TikTok công nghệ. Mà họ cũng ít giao tiếp với gia đình, với mọi người xung quanh. Với lại cái việc mà nhận thức cũng như là biết về trí thông minh cảm xúc á, thì ngày càng ít. Thì trước cái thực trạng như vậy thì thầy cảm thấy như thế nào? Đó là một mối lo ngại của các phụ huynh bây giờ đó. Thế nên là họ mới cấm con cái dùng điện thoại hoặc là các thiết bị điện tử. Họ sợ rằng các con của mình gọi là ít giao tiếp với con người hơn. Mà chỉ giao tiếp với máy thì nó sẽ bị gọi là khô khan. Nó bị gọi là thiếu sự thấu hiểu người khác. Thì cái thực trạng đó nó sẽ diễn ra trong tương lai rất là nhiều. Nó có cái nguy hại gì không thầy? Nó làm cho con người ít tình người hơn. Tức là tại vì ít giao tiếp xã hội hơn em. Người ta thiếu đi cái sự cảm thông với nhau. Đúng rồi, thiếu đi sự cảm thông với nhau. Thiếu đi tình yêu thương. Đúng rồi nữa. Thì ý là nó sẽ dễ dẫn đến cái việc là mình thiếu đi tình cảm và tình yêu trong cuộc sống nhiều hơn. Thì con người sống nó ít hòa thuận hơn. Đúng rồi, có nghĩa rằng là thường thì em thấy bây giờ mình vào một cái quán cà phê là mình ngồi cắm mặt vào điện thoại. Thì mình đâu có giao tiếp gì đâu. Thì cái sự kết nối nó đâu còn nữa. Vậy thì em cũng tự đặt câu hỏi là liệu một người có trí tuệ, trí thông minh và cảm xúc cao á, thì họ có dễ đạt được những cái thành công trong cuộc sống hoặc là với cái đời sống ngoài xã hội hơn là những người yếu về mặt cảm xúc không? Khi họ có trí tuệ cảm xúc, trí thông minh cảm xúc cao thì rõ ràng là họ sẽ có mặt lợi thế hơn về mặt tâm lý. Lợi thế hơn, tức là lợi thế hơn về mặt hiểu người khác, giao tiếp trong cuộc sống. Thì cái người đó nó sẽ biết cách giao tiếp, kết nối. Và như em biết rồi đó thì những cái người thành công thì đa phần họ đều rất là nói sao nhỉ, biết cách giao tiếp trong cuộc sống, đúng không? Trong cái thời đại công nghệ 4.0, khi mà các bạn đang quá tập trung vào công nghệ và quên mất cái đời sống tinh thần cảm xúc của mình ở bên ngoài, thì thầy có lời khuyên gì cho các bạn để thoát ra khỏi cái tình trạng phụ thuộc đó, để quay về cái đời sống tinh thần nhiều hơn không? Thầy nghĩ rằng là họ phải nhận thức được cái việc đó nó đang gọi là gì, làm cái cuộc đời của họ đi xuống rất là nhiều khía cạnh. Thứ nhất là việc đi xuống về
các cái chất lượng các mối quan hệ. Nhận thức tiếp theo họ cần nhận thấy rằng cái việc đó nó làm cho cuộc sống của họ trở nên thiếu kết nối với cái thiên nhiên xung quanh, và gây ra mất cân bằng về cảm xúc bên trong. Rồi họ còn nhận ra một điều rằng là cái việc đó ngốn quá nhiều thời gian của mình và khiến cho mình gọi là không có dành thời gian cho việc học tập hay là tận hưởng cuộc sống thực tế. Nó ảnh hưởng cực kỳ nhiều. Em hãy cứ tưởng tượng như thế này. Bây giờ người ta dùng điện thoại khoảng 6 đến 8 giờ trên một ngày, hoặc 10 giờ đúng không nào? Nhiều nhỉ? Nhiều. Vậy thì thế giới của họ nằm trên cái điện thoại chứ đâu. Đó là chưa kể cái thời gian mà mình còn làm việc ở văn phòng trên máy tính. Đúng rồi. Nói thẳng tuẹt ra là họ sống trong một thế giới tưởng tượng. Tại vì mọi thứ họ nhìn bằng mắt, nghe bằng tai, thế nên là họ không nhìn thế giới thực nữa. Thế nên họ nhìn tất cả mọi thứ trong cái đầu của họ thôi. Họ giao tiếp với nó, cái thế giới qua hình ảnh, ít gọi là tương tác trực tiếp hơn. Nó giống kiểu như trong cái buổi nói chuyện trong cà phê một nhóm bạn thì chúng ta thấy rằng là ngồi một lát là mọi người cứ bấm điện thoại thôi, đúng không em? Bởi vì không còn chuyện gì để nói ấy. Bởi vì xong bắt đầu dần dần cái sự kết nối nó mất dần, cũng không còn chuyện gì để nói nữa, xong sẽ không gặp nhau nữa. Cái tác hại của cái việc mình mất hết những cái sự kết nối đó thì sao vậy? Cho đến một thời điểm nào đó họ sẽ bị lãng quên ấy. Họ sẽ bị lãng quên. Người ta sợ bị lãng quên à? Không, ý thầy nói là giả sử như là mình là một cái người nghiện công nghệ và coi video suốt cả ngày chẳng hạn, thì rồi dần dần nói chung là cái cuộc sống của chúng ta sẽ ít thời gian, tức là ít thời gian mà để trải nghiệm cuộc sống thực hơn. Thì đúng như thầy nói là người giàu có nhất là người có nhiều trải nghiệm nhất. Và cũng như em thấy là những cái người mà họ thành công trong cuộc sống thì đại đa số thường có mức EQ là trí thông minh cảm xúc khá cao, cũng như là họ nhận biết về những cái cảm xúc của mình và cái việc họ đối nhân xử thế với những người, những điều xung quanh rất là tốt. Thì hy vọng là qua tập podcast này các bạn có thể tìm cho mình được những cái câu trả lời, cũng như là ghi nhận cái chia sẻ của thầy Phi về trí thông minh cảm xúc, và mang lại cho mình nhiều cái phương pháp, cũng tìm thấy cho mình nhiều cái phương pháp, cũng như là có nhiều cách để cải thiện cuộc sống tốt hơn. Cảm ơn thầy Phi và các bạn đã dành thời gian lắng nghe tập podcast ngày hôm nay. Tạm biệt các bạn nha.